잠깐 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 사랑과 은혜가 충만하신 고마우신 아버지 하나님, 저희를 구원해 주셔서 참으로 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha yêu thương và đầy dẫy ân điển đã cứu vớt chúng con. 능력이 많으신 주님께서 저희들을 도와주시고 Chúa là đấng tràn đầy năng lực và ban cho chúng con, giúp đỡ chúng con. 지식이 충만한 주님께서 저희들의 부족함을 일깨워 주시옵소서. Và Chúa là đấng đầy dẫy trí thức, xin Ngài làm thức tỉnh chúng con. 저희의 가야 될 길을 밝혀 주시고 Xin Chúa soi sáng con đường chúng con phải đi. 좋은 길로 주님 인도해 주시기 원합니다. Xin Chúa dẫn dắt chúng con đến con đường tốt đẹp. 주님을 믿고 늘 기뻐하며 감사할 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể tin tưởng Chúa và luôn sống với đời sống vui mừng cảm tạ. 우리 안에는 좋은 마음이 없습니다. Chúa ơi, trong lòng chúng con không có điều tốt đẹp ạ. 주님께서 저희들에게 좋은 마음을 허락해 주시옵소서. Nên xin Chúa ban cho chúng con tấm lòng tốt. 주님과 늘 동행하면서 주의 일을 하기를 원합니다. Chúng con mong muốn luôn đồng hành cùng với Chúa và làm công việc của Ngài. 이 마지막 때에 우리가 좋은 마음과 또 좋은 길을 걸으며 주님과 함께할 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để trong thời kỳ cuối cùng này chúng con có thể mang theo tấm lòng tốt, những việc làm tốt để làm công việc của Chúa. 새로운 한 해를 저희들에게 주셔서 Chúng 감사드립니다. con cảm tạ Chúa vì Ngài đã ban cho chúng con một năm mới. 올해 저희들이 좋은 것을 우리 인생 속에 시간 속에 담을 수 있도록 Xin 도와주시옵소서. Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể chứa đựng được lời của Chúa ở vào trong đời sống của chúng con. 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 예, 데살로니가전서 5장입니다. Chúng ta cùng mở sách Thessalonica nhất đoạn 5 ạ. 데살로니가전서 5장 Thessalonica nhất đoạn 5 ạ. 십 16절부터 18절입니다. Từ câu 16 đến câu 18 ạ. 항상 기뻐하라 쉬지 말고 기도하라 범사에 감사하라 이는 그리스도 예수 안에서 너희를 향하신 하나님의 뜻이니라. Hãy vui mừng mãi mãi, cầu nguyện không thôi, hãy cảm tạ Chúa trong mọi hoàn cảnh, vì đó là ý muốn của Đức Chúa Trời đối với anh em trong Đấng Christ Giêsu. 예, 올해 우리가 이 세 구절의 말씀을 늘 기억하고 우리 삶 가운데 적용하는 그런 한 해가 돼야 Và 되겠습니다. năm nay ạ, mà mong rằng phải trở thành năm mà chúng ta luôn ghi nhớ 3 lời Kinh Thánh này và áp dụng nó vào trong đời sống của chúng ta. 예, 그리고 오늘은 이제 범사에 감사하라는 말씀에 대해서 좀 생각해 보도록 Và 하겠습니다. hôm nay chúng ta sẽ cùng suy ngẫm đến lời Kinh Thánh rằng hãy cảm tạ trong mọi hoàn cảnh ạ. 예, 범사에 감사하라. Hãy cảm tạ Chúa trong mọi hoàn cảnh. 자, 이 감사하는 것도 이 명령입니다. Sự 명령. cảm tạ ở đây cũng là mệnh lệnh ạ. 예, 주님의 뜻이라는 것은 우리가 반드시 해야 되는 일이다라는 거예요. Có nghĩa nếu đây là ý muốn của Chúa thì nhất định chúng ta phải làm ạ. 골로새서 3장에 보면은 Ở trong sách Cô-lô-se đoạn 3 그리스도의 평강이 너희 마음을 주장하도록 하라. có nói rằng sự bình an của Đấng Christ ngự trị lòng anh em. 평강을 위하여 너희가 부르심을 받았으니 또한 너희는 감사하는 자가 되라 이랬거든요. Ở trong đó có nói anh em đã được kêu gọi đến trong một thân thể và hãy trở thành người biết ơn ạ. 감사하는 자가 되라 이 명령이에요. Ở đây là mệnh lệnh là mình phải trở thành người biết ơn ạ. 에베소서에는 Ở trong Epheso ạ. 희롱과 누차한 말이 적당하지 아니하니 돌이켜 감사하는 말을 하라고 그랬습니다. Ở trong đó là hãy nói những lời cảm tạ. 감사하는 말을 하라. Hãy nói lời cảm tạ. 예. 그래서 이 감사에 관련된 이 성경 말씀들이 많이 있죠. Có nhiều lời Kinh Thánh liên quan đến việc cảm tạ đúng không ạ? 예. 그래서 감사하는 자가 되라. 감사하는 말을 하라. Hãy trở thành người cảm tạ, hãy nói lời cảm tạ. 그것은 우리가 의지를 가지고 감사해야 될 것을 말하는 겁니다. Ở đây là đang nói về việc chúng ta cần phải mang theo ý chí để dâng sự cảm tạ. 이 말세에 고통하는 때가 이른다고 했어요. Trong Kinh Thánh có nói rằng
trong những ngày cuối cùng sẽ có thời kỳ khó khăn ạ. 디모데 후서 한번 찾아볼까요? Chúng ta cùng mở Timôthê 2 ạ. 가까우니까. Vì nó ngay gần đây thôi ạ. 디모데후서 3장입니다. Timôthê 2 đoạn 3. (1절) Câu 1 ạ. 내가 이것을 알라 말세에 고통하는 때가 이르리니 사람들은 자기를 사랑하며 돈을 사랑하며 자긍하며 교만하며 회방하며 부모를 거역하며 감사치 아니하며 거룩하지 아니하며. Con hãy biết rằng trong những ngày cuối cùng sẽ có những thời kỳ khó khăn, người ta sẽ trở nên vị kỷ, tham tiền, khoe khoang, kiêu ngạo, lộng ngôn, không vâng lời cha mẹ, bạc béo, bất khiết. 예, 말세의 사람들이 이런 모습을 갖게 되는데요. Ở trong hình ảnh của những người ở thời kỳ cuối cùng thì có những hình ảnh như thế này ạ. 예, 우리는 말세 중에 말세에 우리가 살고 있습니다. Chúng ta đang sống ở trong thời kỳ cuối cùng của cuối cùng ạ. 예, 그런데 감사하지 아니하며 돼 있어요. Nhưng ở trong 감사하지 Kinh Thánh tiếng Hàn còn nói là người ta không cảm tạ. 베트남어에는 없어요? Này. Còn tiếng Việt của chúng ta thì không có ạ. 감사하지 아니하며가 있는데 이게 없으면 어떡해요? Đáng nhẽ ra câu này phải có từ nói rằng là người ta trở nên không cảm tạ. Nếu không có thì không được ạ. 예, 마지막 때가 되면 될수록 Càng đến thời kỳ cuối cùng ạ. 감사하지 않는 그런 모습을 나타나게 될 거다라는 거죠. Thì sẽ bày tỏ ra những cái hình ảnh như thế này ạ. 근데 과거에 비하면 우리 시대는 정말 풍요로워졌습니다. So với quá khứ thì thời bây giờ của chúng ta là trở nên đầy đủ sung túc hơn nhiều ạ. 예, 이 과거의 왕도 오토바이를 타보지 못했을 거예요. Kể cả các vị vua trong ngày xưa cũng còn chưa được thử chạy xe máy bao giờ ạ. 뭐 왕들은 마차를 타고 다녔죠. 마차. Hồi xưa vua chỉ có là chạy xe ngựa thôi ạ. 예, 뭐 그건 아주 불편했을 것 같아. Có lẽ rằng chạy cái xe đó rất bất tiện à? 가마 아시죠? 가마 이렇게 왕들이 타고 다니는 거 이렇게 사람들이 어깨에다 짊어져서 거기에 이제 앉아서 가는 거잖아요. Hoặc là đi cái kiệu ạ. Đi cái kiệu đấy nó sẽ rất là khó chịu đúng không ạ? 그 불편한 의자에 또 승차감도 불편하고 그랬을 겁니다. Có lẽ rằng ở trên cái xe đấy ngồi đã khó bất tiện rồi mà đi lại nó cũng rung lắc cũng khó chịu nữa à? 예, 근데 우리는 오토바이 다 있잖아요. Nhưng mà chúng ta ai bây giờ cũng có xe máy cũng đúng à? 예, 이거 왕들도 못 해본 것들이고 Mình đang được hưởng những cái mà các vị vua ngày xưa còn chưa được hưởng ạ. 예, 우리 시대에 이렇게 핸드폰이 다 있고 Trong thời của chúng ta bây giờ thì ai cũng có điện thoại à? 예, 아마 옛날 사람들이 우리 시대를 보면 놀랄 겁니다. Và những người ngày xưa mà nhìn vào chúng ta bây giờ chắc có lẽ rất ngạc nhiên đấy ạ. 예, 뭐 밥솥, 전기밥솥, Nhìn vào những cái như là nồi cơm điện, 뭐 세탁기 máy giặt. 예, 이런 거 보면은 진짜 놀랄 거예요. Họ mà nhìn thấy những điều này chắc họ kinh ngạc lắm ạ. 옛날 사람들은 다 많은 시간과 노력으로 그런 것들을 했었는데 Tại vì những người ngày xưa phải bỏ ra nhiều công sức nỗ lực mới làm được những cái việc như vậy xong ạ. 그런데 우리 시대는 Nhưng thời đại chúng ta bây giờ ạ, 이 많은 문명의 이기들을 누리고 있음에도 불구하고 trong khi mình được tận hưởng rất nhiều những cái sự tiện nghi của sự phát triển trong nền văn minh ạ. 그런데 tuy nhiên 감사하는 마음은 점점 없어지는 Tuy 거예요. nhiên ạ, người trong thời của chúng ta dần dần lại mất đi sự cảm tạ. 예. 과거에는 부모님의 은혜에 대해서 많은 감사가 있었습니다. Ngày xưa người ta có lòng biết ơn cha mẹ nhiều ạ. 또 학생들도요 선생님에 대한 그런 감사를 많이 느꼈죠. Kể cả học sinh ạ cũng có tấm lòng biết ơn thầy cô nhiều ạ. 예. 그런데 우리 시대는 점점 그런 것들이 사라지고 있습니다. Nhưng mà thời đại của chúng ta bây giờ dần dần những cái đó đã biến mất ạ. 우리는 그리스도인들이기 때문에 Vì chúng ta là cơ đốc nhân ạ. 이 감사하는 자가 돼야 됩니다. Chúng ta phải trở thành người cảm tạ. 예, 그것이 하나님의 뜻입니다. Đó là ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 이 감사에 대해서 좀 찾아보면은요 좋은 것들이 많이 있어요. Khi mà tìm kiếm về sự cảm tạ thì có rất nhiều điều tốt, điều hay ạ. 일단 감사하는 사람은요 행복해진다고 그럽니다. Người ta nói rằng người cảm tạ sẽ trở nên hạnh phúc ạ. 우리가 감사할 때 Khi mà chúng ta cảm tạ, 예, 그것을 뇌가 인지한다고 그래요. não bộ của chúng ta nó sẽ nhận diện điều đó ạ. 또 감사할 때 행복해진다고 Và 그래요. khi mà chúng ta cảm tạ, thấy nó bảo rằng chúng ta sẽ trở nên hạnh phúc ạ. 또 감사할 때 좋은 호르몬들이 많이 나온다고 합니다. Người ta nói rằng khi chúng ta cảm tạ thì nó sẽ tạo ra những hormone tốt ạ. 제가 감사에 대해서 영상을 하나 보여드릴게요. Thầy sẽ cho mọi người xem một cái video liên quan đến sự cảm tạ. 보신 분들 있을 텐데요. Cũng có những anh chị em đã từng xem rồi ạ. 못 보신 분들 계시니까 Nhưng vì cũng có những anh chị em chưa được xem ạ. 보겠습니다. Chúng ta cùng xem ạ.
Các khu vực khác nhau trong não của chúng ta được kích hoạt khi chúng ta cảm thấy biết ơn và khi chúng ta cảm thấy tức giận và bực bội. Khi chúng ta tức giận, hệ thần kinh giao cảm bị kích thích, tiết ra chất dẫn truyền thần kinh như adrenaline. Từ đó, kích thích tuyến thượng thận tiết ra hormone gây căng thẳng cortisol, khiến máu dồn lên các cơ, làm tăng huyết áp và lượng đường trong máu. Tim đập nhanh hơn. Mặt khác, khi chúng ta cảm thấy biết ơn, phần thùy thái dương là nơi tham gia hình thành các mối quan hệ xã hội và trung tâm khoái cảm liên quan đến khoái cảm sẽ tiết ra cái gọi là hormone hạnh phúc như là dopamine, serotonin và endorphin. Và dưới tác động của những hormone hạnh phúc này, nhịp tim và huyết áp của cơ thể chúng ta trở nên ổn định. Cơ bắp được thả lỏng và chúng ta cảm thấy cảm giác hạnh phúc, dễ chịu. Khi cảm thấy biết ơn sẽ làm tăng khả năng phục hồi của bạn để vượt qua được khó khăn và căng thẳng. Bạn sẽ trở nên một người biết giúp người khác hơn, rộng lượng hơn và bao dung hơn với người khác. Khi cảm thấy biết ơn thì sẽ giúp cho bạn có một trái tim khỏe mạnh hơn về mặt sinh lý, sẽ trở nên mạnh khỏe hơn trước các bệnh liên quan đến căng thẳng như là bệnh tim mạch. 예, 우리가 감사하는 마음을 가질 때 건강해지는 거예요. Tức là khi mà chúng ta mang theo lòng cảm tạ thì sức khỏe của chúng ta sẽ tốt hơn à? 몸에서 좋은 호르몬이 분비된다고 하잖아요. Người ta đã nói là cơ thể của chúng ta sẽ sản sinh ra những hormone tốt ạ. 이건 의사들이 이야기하는 Đây là 거잖아요. lời chia sẻ của các bác sĩ à? 그리고 건강해지니까 어때요? Và khi mà trở nên khỏe hơn thì thế nào ạ? 의욕이 생기고 Chúng ta sẽ có cái ý chí nghị lực hơn muốn làm 또 đúng không ạ? 여유가 생기고 Sẽ có những cái sự thư thái thảnh thơi 또 ạ. 마음이 편해지면은 Tấm lòng mà trở nên thoải mái à? 표정도 좋아지고 Khuôn mặt của chúng ta biểu cảm cũng trở nên tốt hơn à? 또 말과 행동도 좋아지잖아요. Lời nói và hành động cũng tốt hơn đúng không ạ? 그러니까 이게 우리의 삶과 아주 밀접한 영향을 있는 겁니다. Bởi vậy nên điều này nó được liên kết với đời sống của chúng ta rất mật thiết 그래서 ạ. 감사하는 삶을 사는 것이 굉장히 중요한 것 Bởi 같아요. vậy nên chúng ta có một cái đời sống cảm tạ là điều rất quan trọng ạ. 여기 인간관계가 개선이 됩니다. 감사하는 삶을 살면. Khi mà mình sống đời sống cảm tạ nó sẽ làm cải thiện đời sống giao tiếp à? Đời sống con người với con người à? 마음이 불안하고 Nếu như trong lòng luôn bất an, 뭔가 짜증이 나고 cảm thấy khó chịu tức tối à? 화가 나고 Muốn nổi cáu à? 그런 분들은 어때요? Những người như vậy thì thấy thế nào ạ? 조금만 가까이 가도 막 화를 낼 것 같죠. Cảm giác như chỉ cần đến gần chạm nhẹ vào người đó thôi, người đó cũng có thể là trở nên cáu giận à? 그러니까 마음이 안 좋으니까 Vì tấm lòng không tốt à? 마음이 좁아져요. Nên tấm lòng trở nên hẹp hòi à? 그러니까 작은 일에도 이 화가 나는 겁니다. Thế nên là trở nên cáu giận kể cả những việc nhỏ ạ. 이거 화를 많이 내는 사람들 옆에 가고 싶어요? Mình có muốn ở gần những người hay nổi cáu không ạ? 아니잖아요. Không đúng à? 그러니까 인간관계가 이제 멀어지는 거예요. Điều đó làm cho mối quan hệ con người của người đó với người khác trở nên bị xa cách à? 그런데 감사를 하는 사람은 Nhưng người mà cảm tạ, 마음이 넓어지잖아요. tấm lòng thì trở nên rộng lượng đúng không ạ? 일단 마음이 감사하니까 너무 부드러워지고 Vì tấm lòng trở nên rộng lượng 여유로워지잖아요. nên là trở nên thư thái, thảnh thơi hơn 그러니까 đúng không ạ? 어떤 주변에 안 좋은 그런 일이 있을지라도 Nên là xung quanh cho dù có chuyện không tốt đi nữa à? 그것을 받아들일 수 있는 여유가 있는 Vẫn 겁니다. có cái sự thư thái để có thể tiếp nhận được cái hoàn cảnh đó à? 그리고 화를 잘 안 내요. Mà không có hay nổi cáu à? 그러니까 주변에 사람들이 이렇게 있을 수가 있는 거죠. Nên là mới có những người xung quanh người đó à? 그러니까 이 건강해지고 또 그 인간관계가 많이 개선이 된다는 겁니다. Sự cảm tạ nó đem lại điều tốt cho sức khỏe của mình và làm cải thiện mối quan hệ con người với con người trở nên tốt hơn ạ. 그리고 외로움이 줄어들죠. Và sự cảm tạ cũng làm giảm đi sự cô đơn ạ. 그러니까 주변에 사람들이 많다는 것은 Cái việc mà xung quanh mình có nhiều người ạ, 이 외롭지 않다는 뜻이잖아요. có nghĩa là không cô đơn đúng không ạ? 그러니까 감사하는 삶이 얼마나 중요한 Bởi vậy 겁니까? nên đời sống cảm tạ là đời sống quan trọng biết bao ạ. 예, 그리고 감사는 사람을 겸손하게 한다고 그래요. Và thấy bảo sự cảm tạ làm cho con người trở nên khiêm tốn hơn ạ. 감사는 누구한 대상이 있잖아요. 감사하는 대상이 있지 않습니까? Trong sự cảm tạ của mình thì có đối tượng đúng không ạ? 아, 내가 너무 잘나서 감사하다. Bởi vì mình giỏi, mình tài năng, mình tốt quá nên cảm tạ quá. 내가 나라서 감사하다. Mình cảm tạ vì mình là mình. 감사를 자기한테 찾진 않거든요. Sự cảm tạ sẽ không tìm từ mình ra. 그렇죠?
đúng không ạ? 주변의 환경에 대한 감사, Mà cảm tạ về những cái hoàn cảnh xung quanh ạ. 또 하나님에 대한, 또 주변 사람들에 대한 감사가 주죠. Và cảm tạ về Đức Chúa Trời và những người xung quanh ạ. 그러니까 감사는 다른 곳에서 감사를 찾기 때문에 Vì mình tìm kiếm sự cảm tạ từ cái khác ạ. 내가 잘 돼도 Thì cho dù ạ, 그 공을 어디다 돌려요? mình có được tốt đẹp đi nữa thì mình cũng sẽ đổ công lao này là cho ai ạ? 하나님께 돌리고 Mình sẽ dâng vinh quang lại 또 cho Đức Chúa Trời. 주변 사람들에게 돌려지기 때문에 Và để cho dâng vinh quang lại cho những người xung quanh ạ. 내가 높아질 이유가 전혀 없습니다. Nên là hoàn toàn không có lý do gì để mình phải trở nên cao nào 근데 ạ. 감사하지 않는 사람은요, Nhưng người không biết cảm tạ 자기만 생각하잖아요. sẽ chỉ nghĩ về bản thân mình ạ. 그러니까 내가 잘해서 잘 됐다라고 생각을 할 Suy 겁니다. nghĩ rằng vì mình làm tốt nên mình được tốt như thế này. 예. 그러니까 교만해지기가 쉬운 거예요. 잘 Nên là 되면 dễ, 잘 될수록. nên là dễ trở nên kiêu ngạo nếu như mà càng trở nên tốt đẹp hơn ạ. 그러니까 우리가 감사하는 사람이 될 때 이 Khi mà chúng ta trở thành người cảm tạ 성경의 말씀대로 우리가 살아갈 수 있는 겁니다. thì chúng ta có thể sống như kinh thánh ạ. 감사라는 단어는요, 영어 단어 think에서 왔다 그래요. Người ta nói rằng từ cảm tạ trong tiếng Anh nó đến từ từ think ạ. 예, 영어로 감사하다는 말은 thank you죠. Cái từ cảm ơn trong tiếng Anh là thank đúng không ạ? 비슷하죠. Nó giống tương tự na ná với từ think đúng không ạ? think, thank Think, thank 비슷하죠? nó giống 그러니까 nhau 그 đúng không ạ? 어원이 같은 거예요. Tức là nguồn gốc của hai từ này là giống nhau đấy ạ. 그러니까 감사하기 위해서는 반드시 생각을 해야 되는 Tức 겁니다. là để cảm tạ thì nhất định chúng ta cần phải suy nghĩ ạ. 감사할 거리를 찾지 않으면 nếu như 감사가 잘 안 돼요. Nếu như chúng ta không nghĩ đến cái cảm tạ thì sẽ không có tìm thấy mấy cái để cảm tạ đâu ạ. 그런데 감사할 거리를 쭉 찾는 사람은요, Nhưng những người mà tìm kiếm những cái để cảm tạ 감사할 것들이 많다라는 것을 알 수가 thì có 있습니다. thể biết là có rất nhiều cái để mình cảm tạ. 그래서 오늘 찬양도 감사에 대한 Và 찬양이잖아요. bài thánh ca hôm nay mọi người hát cũng là về sự cảm tạ đúng không ạ? 오늘 숨을 쉬는 것 감사. Tạ ơn Cha vì hôm nay cho con được sống thêm. 나를 구원하신 것 감사. Tạ ơn Cha vì Ngài đã cứu rỗi con ạ. 내게 주신 모든 것 감사. Cảm tạ ơn Chúa vì mọi việc. 때론 가져가심도 감사. Và cảm tạ ơn Chúa vì vài lần Cha lấy đi. 이 감사할 것들이 참 많아요. Có rất nhiều cái để mình cảm tạ. 그 로빈슨 크루소라는 사람 있어요. 탐험가인데요. Có một nhà thám hiểm Robinson là người này đã đi thám hiểm à? 예, 로빈슨 크루소. 유명한 사람이죠. Đây là một người nổi tiếng à? 근데 그 사람이 이제 배를 타고 항해를 하다가 Trong lúc người này đi biển và hướng về đại dương à? 배가 이제 망가지고 섬에 이렇게 정착하게 됐습니다. Con thuyền của người này đã bị hỏng và nó đã tấp vào một quần đảo à? 그리고 이제 일기를 썼는데요. Và người này đã viết nhật ký à? 이렇게 썼답니다. Thấy bảo rằng người này đã viết nhật ký như thế này à? 내가 외로운 섬에 던져진 것은 나쁜 일이지만 Mặc dù việc tôi bị ném vào một quần đảo cô đơn là chuyện xấu, chuyện không hay, 바다에서 익사하지 않은 것은 좋은 일입니다. nhưng việc tôi không bị chết đuối ở trên biển là điều tốt. 내가 인간 사회에서 추방된 것은 나쁜 일이었지만 Mặc dù việc tôi bị trục xuất ra khỏi xã hội là điều xấu, 굶어 죽지 않은 것은 좋은 일이었습니다. nhưng điều tốt ở đây là tôi không bị chết đói. 내가 옷이 없는 것은 나쁜 일이었지만 Mặc dù chuyện tôi không có áo mặc là chuyện xấu, 옷이 필요 없을 정도로 날씨가 따뜻한 것은 좋은 일이었습니다. nhưng điều tốt ở đây là thời tiết ấm áp đến mức tôi không cần phải có quần áo mặc. 말할 상대가 없는 것은 나쁜 일이었지만 Mặc dù việc không có người để nói chuyện là điều xấu, 하나님과만 대화할 수 있는 것은 좋은 일이었습니다. nhưng điều tốt ở đây là tôi có thể hội thoại với chỉ mình Đức Chúa Trời. 그래서 이제 로빈슨 크루소는요, 좋은 일과 나쁜 일을 쭉 나열해 보니까 Và khi mà Robinson Crusoe đã chia ra những cái điều tốt và những điều xấu viết lại 안 좋은 일이 생겼는데도 거기 감사할 거리들이 있다는 것을 thì ông 발견했습니다. phát hiện ra một điều là cho dù có những chuyện xấu xảy ra đi nữa nhưng vẫn có những cái điều tốt, những điều có thể cảm tạ được ở trong đó ạ. 그러니까 사실은 생각을 하면 할수록 Trên thực tế khi mà chúng ta càng nghĩ 감사할 것들이 많은데 thì chúng ta thấy là có rất nhiều cái để cảm tạ. 우리가 그것을 잘 모른다는 거죠. Nhưng mà nhiều khi chúng ta lại không biết rõ về điều đó 주님이 주신 모든 것을 감사해야 됩니다. Chúng ta phải cảm tạ về mọi thứ mà Đức Chúa Trời ban cho mình 주님이 우리에게요, 많은 것을 주셨잖아요. Chúa đã ban cho chúng ta nhiều thứ đúng không ạ? 우리가 갖고 있는 모든 것은 주님 주신 거예요. Tất cả mọi thứ mà chúng ta đang có đều là Chúa ban cho 고린도전서 Chúng ta mở Cô-rinh-tô nhất 4장입니다. đoạn 4 고린도전서 4장
Cô-đinh-tô nhất đoạn 4 ạ. 7절입니다. Câu 7 ạ. 누가 너를 구별하였느뇨? 내게 있는 것 중에 받지 아니한 것이 무엇이뇨? 내가 받았은즉 어찌하여 받지 아니한 것 같이 자랑하느뇨? Vì có ai thấy bạn trội hơn người khác chăng? Có điều gì bạn có mà không do nhận lãnh chăng? Nếu bạn đã nhận lãnh thì sao còn khoe khoang như chưa từng nhận lãnh? 예. 우리가 갖고 있는 모든 것은 하나님 주신 거예요. Mọi thứ, những cái mà chúng ta đang có đều là do Đức Chúa Trời ban cho ạ. 그러니까 받은 것에 집중하면 Bởi vậy nên nếu như chúng ta tập trung vào cái mà được ban cho ạ, 없는 것에 대한 그런 원망과 불평을 하지 않을 수 있겠죠. thì chúng ta có thể không có oán trách về những cái mà mình không có ạ. Đúng không ạ? 헬렌 켈러라는 사람이 있습니다. Có một người tên là Helen Keller ạ. 그 삼중의 장애를 갖고 있는 사람이에요. Là người bị có khuyết tật ạ. 말하지 못하고 Người này không có nói được, 보지 못하고 cũng không nhìn được, 듣지 못해요. cũng không nghe được ạ. 헬렌 켈러. Helen Keller ạ. 근데 그 사람이 이렇게 말했습니다. Nhưng mà người này đã nói như thế này ạ. 예, 나는 받은 것이 너무 많아서 Vì có nhiều cái tôi nhận được 내게 없는 것을 생각할 시간이 없습니다. nên tôi không có thời gian để nghĩ đến những cái mình không có. 예, 진짜 감사의 사람이죠. Đây là người thực sự cảm tạ đúng không ạ? 우리가 볼 때는 불쌍한 사람인데 Trong mắt chúng ta thì có thể thấy người này là người tội nghiệp đáng thương ạ. 그 사람은 감사하고 있어요. Nhưng mà người đó lại đang cảm tạ. 사람의 행복은요 Sự hạnh phúc của con người ạ, 감사에 있다고 그래요. nó ở trong sự cảm tạ. 그래서 탈무드에 보면은 Bởi vậy nên ở trong thai mốt ạ, 가장 지혜로운 사람은 배우는 사람이고 có nói rằng người khôn ngoan nhất là người học hỏi ạ. 가장 행복한 사람은 감사하는 사람이다. Người hạnh phúc nhất chính là người cảm tạ. 뭐 돈이 많아서 행복한 게 아니고요. Không phải là phải có nhiều tiền mới hạnh phúc à? 예, 돈이 많아도 괴로운 일은 계속 있습니다. Cho dù có nhiều tiền thì vẫn có nhiều việc cảm thấy khổ sở à? 삶이 복잡합니다. Đời sống rất là phức tạp à? 예, 그런데 감사하는 사람이 행복한 거예요. Tuy nhiên người mà cảm tạ thì hạnh phúc à? 예, 그래서 우리가 어떤 환경에 처했을지라도 Bởi vậy nên cho dù chúng ta ở trong hoàn cảnh nào đi nữa à, 하나님이 범사에 감사하라고 그랬죠? nhưng Đức Chúa Trời đã nói với chúng ta là hãy cảm tạ Chúa trong mọi hoàn cảnh đúng không ạ? 범사라는 건 모든 일을 말하는 거예요. Mọi hoàn cảnh ở đây tức là mọi việc ạ. 예, 그리고 다른 번역에는 어떤 환경에서도 감사해라. Ở trong một bản dịch nữa là cho dù là ở trong cái hoàn cảnh nào đi nữa 예, 좋은 것을 thì cũng hãy cảm 거기서 tạ. 발견할 수 있습니다. Mình có thể tìm được thấy điều tốt ở trong đó khi mà mình cảm tạ. 이 송명이라는 사람이 있는데요. Có một người tên là Song Myung Hee ạ. 예, 이분은 나면서부터 장애를 갖고 태어나셨습니다. Người này từ khi sinh ra đã bị khuyết tật ạ. 예, 이분이 이제 하나님을 깨닫고요. Người này cũng đã nhận biết được Đức Chúa Trời 시를 많이 쓰셨어요. và đã viết rất nhiều thơ ạ. 시인이신데 Người này là một nhà thơ ạ. 이분이 이제 가난한 가정에서 태어나서 Người này đã sinh ra trong một gia đình nghèo khó ạ. 아버지는 이 술에 찌들어 사는 그런 사람이었습니다. Và cha người này thì là một con sâu rượu ạ. 그래서 10살이 넘어가면서 하나님을 원망하고 네, 부모를 원망하고 살았습니다. Nên lúc hơn 10 tuổi người này đã sống và oán trách cha mẹ ạ. 그런데 16살 때 하나님의 사랑을 알게 됐어요. Nhưng vào năm 16 tuổi người này đã nhận biết tình yêu thương của Đức Chúa Trời. 그래서 자기가 죄인이라는 것을 그때 깨닫고 Lúc đó người này nhận biết mình là tội nhân ạ. 이 십자가의 공로를 알게 됐습니다. Và biết đến công lao thập tự giá ạ. 그 뒤로 이제 성경을 읽으면서요. Từ sau đó khi mà người này đọc kinh thánh ạ, 많은 시간을 이제 하나님과 교제하며 이렇게 살았는데 người này đã sống và có nhiều thời gian thông công với Đức Chúa Trời ạ. 그런데 성인이 된 이후로 Nhưng sau khi trở thành người lớn ạ, 또 한 번 큰 좌절을 했다고 합니다. lại một lần nữa người này rơi vào cái sự tuyệt vọng lớn ạ. 자기 몸이 이제 마음대로 움직이지 않으니까 Bởi vì cơ thể người này không có dịch chuyển được theo ý mình muốn ạ. 절망하고 있는 가운데 Nên trong lúc người này đang tuyệt vọng, 나라는 시를 썼는데 người này đã viết một bài thơ tên là Tôi ạ. 여기에 이제 곡을 붙여서 누가 노래를 만들었어요. Và đã có người ghép thêm nhạc vào và tạo nó thành bài hát ạ. 예, 예, 한번 들어보시죠. Chúng ta cùng nghe ạ. 노래는 우리가 녹음한 거. Lời bài hát là do chúng ta thu âm ạ. cũng chẳng có nguồn tri thức giống như người dù tôi chẳng được cường tráng mà phải săn chắc giống người nhưng mà tôi có thứ ba người chẳng có
tôi có thứ ba người chẳng có. Tôi đã nhìn thấy những điều chẳng ai nhìn được, và đôi tai tôi đã nghe thấy những điều chẳng ai tỏ tường. Tôi đã nhận lấy yêu thương mà họ chẳng thể nhận lấy. Cha ban cho tôi nhận ra điều mà họ chẳng biết. Thật chính cha tôi, Ngài công bằng tôi, dẫu chẳng có thứ chi như người khác đang mơ. Thật chính cha tôi, Ngài công bằng tôi, Ngài đã cho tôi những điều mà nhân gian thèm thuồng. 네. 이런 분들도 하나님께 감사하며 살아갑니다. Cũng như những người như thế này cũng có những người là sống và cảm tạ Đức Chúa Trời à. 근데 우리는 이 사람보다 더 많은 것을 가졌죠. Nhưng chúng ta đã có nhiều cái hơn những người này đúng không ạ? 우리 갖고 있는 게 많습니다, 사실. Thực tế là chúng ta có quá nhiều cái à. 근데 없는 것에 집중하면은 Nhưng nếu như chúng ta tập trung vào những cái mình không có à, 원망하게 되죠. thì chúng ta sẽ oán trách đúng không ạ? 있는 것에 집중하면 Nếu như mình tập trung vào cái mình đang có à, 감사하게 되고. thì mình sẽ cảm tạ. 민수기에 보면은 Ở trong dân số ký à, 원망이라는 단어가 굉장히 많이 나옵니다. cái từ oán trách là từ xuất hiện nhiều nhất ở trong sách đó à. 그 이스라엘 백성은 구원을 받았음에도 불구하고 Trong khi dân Israel nhận được sự cứu vớt rồi đi nữa à, 예, 원망하며 살아갔어요. nhưng mà dân đó vẫn sống trong sự oán trách à. 출애굽, Sau khi họ xuất ra khỏi Ai Cập à, 하나님의 구원이죠. đó chính là sự cứu vớt của Đức Chúa Trời à. 그 은혜를 잊어버리니까 원망하는 거예요. Nhưng mà vì họ quên mất đi ân điển này nên họ trở nên oán 자, trách à. 우리는 늘 하나님의 그 구원의 은혜를 기억해야 됩니다. Chúng ta phải luôn ghi nhớ đến ân điển cứu rỗi của Đức Chúa Trời à. 우리가요 힘들게 평생을 살지라도 Cho dù chúng ta phải sống vất vả cả đời đi nữa à, 예, 우리 구원을 받았잖아요. nhưng mà dù sao chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi rồi à. 지금 죽어도 천국에 갑니다. Dù bây giờ chết đi thì mình cũng được vào thiên đàng à. 그 무서운 지옥의 형벌을 벗어났어요. Mình đã được cởi bỏ khỏi hình phạt đáng sợ của địa ngục à. 누군가는 그런 말을 합니다. Có người nào đó đã nói như thế này à. 우리가 평생을 죽도록 고생을 할지라도 Cho dù chúng ta phải vất vả cả đời đi nữa, 지옥 간 사람의 하루 고생에 비할 수가 없다. nhưng nó cũng không thể nào mà so sánh được một ngày đau đớn của người đang ở trong địa ngục à. 지옥에 가는 사람 많은 사람들이 있잖아요. Có nhiều người đã phải rơi xuống địa ngục đúng không ạ? 우리가 구원을 받아서 지옥을 안 갈 수 있다는 것 그 자체가 너무 감사한 거예요. Chính cái việc mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi và không phải đi xuống địa ngục, đó là cái điều rất cảm tạ. 그런데 그것을 잊어버리면 Nhưng nếu như chúng ta quên mất đi điều này à, 감사하지 않고 thì 살아갑니다. mình sẽ sống mà không có cảm tạ. 에베소서에 보면은 Ở trong Ephesos à, 감사하는 말을 하라고 그랬잖아요. ở trong đó có nói là hãy nói lời cảm tạ đúng không ạ? 네, 에베소서 한번 Chúng ta 찾아보세요. cùng mở Ephesos à. 에베소서 5장입니다. Ephesos đoạn 5 à. 에베소서 5장 4절. Ephesos đoạn 5 câu 4 à. 네, 누추함과 어리석은 말이나 희롱의 말이 마땅치 아니하니 돌이켜 감사하는 말을 하라. Đừng nói những lời tục tĩu, nhảm nhí, thô bỉ là những điều không thích hợp, tốt hơn nên dâng lời cảm tạ Chúa. 네. 감사하는 말을 해야 됩니다. Phải nói lời cảm tạ. 네, 기도로도 Dù là dùng lời cầu nguyện à, 감사 기도해야 되잖아요. mình cũng phải có lời cầu nguyện cảm tạ. 또 형제자매들 간에서도 감사하는 말을 자주 하는 게 좋겠죠. Và giữa anh chị em với nhau chúng ta thường xuyên nói lời cảm ơn là điều tốt đúng không ạ? 가족 안에서 Và kể cả trong gia đình với nhau ạ, 부부 사이에서 giữa vợ chồng với nhau ạ, 또 부모와 자녀 사이에서 giữa con cái với cha mẹ ạ. 네, 감사하는 말을 자주 하는 게 좋겠죠. Cái việc mà chúng ta thường xuyên nói lời cảm ơn là điều tốt à? 감사하는 말이 얼마나 좋습니까? Cái lời cảm ơn là điều tốt biết bao ạ? 노래는
불러지기 전까지 노래가 아니랍니다. Người ta nói rằng một bài hát nó sẽ chưa phải là bài hát cho đến khi chúng ta hát nó 사랑은 표현하기 전까지 사랑이 아니다. Tình yêu thương cho đến trước khi chúng ta nói lời yêu thương thể hiện sự yêu thương thì nó vẫn chưa phải là yêu thương 감사도 마찬가지입니다. Đối với sự cảm tạ cũng vậy 어떤 사람이요 편지를 부모님한테 쓰더라고요. Cũng có người là viết thư cho cha mẹ của mình 어머니에 대한 100가지 감사. 100 điều cảm tạ dành cho mẹ. 그래서 그 100가지 어머니 감사한 것을 쭉 써가지고 Và người này đã viết 100 điều cảm ơn mẹ 편지로 써서 주시더라고요. và viết thư xong rồi đưa cho 네. 그런 편지 받으면 얼마나 좋을까요? Và khi mà nhận được bức thư như vậy thì cảm thấy tốt biết bao 예, 조금 이렇게 좀 징그럽긴 한데, 그죠? Nhìn thì có vẻ là hơi thấy ghê đúng không ạ? 그래도 Nhưng mà dẫu vậy 예, 원래 사랑은 징그러운 거 아닙니까? Chẳng phải tình yêu thương là những thứ xến xẩm hay sao ạ? 그런 말들을 참 하면 좋겠다. Nhưng mà khi mà chúng ta nói những lời như vậy thì nó sẽ rất tốt 우리가 하나님 앞에서도 하나님께 받은 것들이 많으니까 Chúng ta cũng cần phải có lời cảm tạ lên Đức Chúa Trời bởi vì là chúng ta đã nhận rất nhiều cái từ Đức Chúa 감사의 Trời 말을 해야 되잖아요. Chúng ta phải nói lời cảm tạ. 예수님께서 10명의 문둥병자를 고쳐 주셨는데 Như Đức Chúa Giêsu đã chữa bệnh phong hủi cho 10 người 9명이 그 감사 인사를 안 했습니다. Thế nhưng mà có 9 người là không quay lại để gửi lời cảm ơn Đức Chúa Giêsu 그 이방인이었던 한 사람 Chỉ có một người 문둥병자 là dân ngoại đã quay trở về, 그 사람이 예수님께 찾아와서 감사 인사를 quay trở 했잖아요. về với Đức Chúa Giêsu và nói lời cảm ơn 그 미국에서 1860년대에 Và ở tại Mỹ vào năm 1860 그 한 배가 이제 호수에서 좌초가 돼가지고 침몰하는 사고가 있었는데요. đã có một sự cố là một con thuyền đã bị chìm ở một hồ nước 예, 마침 그 지역을 지나갔던 수영 선수가 있었다고 그래요. Và đúng lúc đó thấy bảo có một vận động viên bơi lội đã đi qua đó 그래가지고 수영을 막 열심히 해가지고 Nên người này đã liên tục bơi lội 17명을 살렸답니다. đã cứu được 17 người 나중에 그 수영 선수가 노인이 돼서 Rồi sau này khi mà cái vận động viên bơi lội này trở thành người già, 그 사건이 이제 유명한 사건이니까요. cái sự kiện này là một sự kiện nổi tiếng 물어봤대요 사람들이. Và người ta đã hỏi cái người bơi lội đó rằng 그때 구하셨던 17명의 사람들이 감사한 마음을 표했습니까? không biết được rằng trong số 17 người đã được cứu lúc đó có cái tấm lòng biết ơn và cảm ơn không 한 사람만 연락을 줬대요. Thấy bảo rằng chỉ có duy nhất một người là liên lạc với cái người này thôi 예. 아니 생명을 구해줬는데 Rõ là người kia đã cứu sinh mạng của những người này 우리 생각에는 정말 감사할 것 같잖아요. Thì theo suy nghĩ của chúng ta thì đương nhiên họ phải có cái lòng rất biết ơn 말을 안 하는 거예요. Nhưng mà họ lại không có thể hiện, không có nói 그 예수님이 경험했던 것과 비슷하죠. Cái sự trải nghiệm này giống như sự trải nghiệm của Đức Chúa Giêsu đúng không ạ? 생명을 건졌으니까 너무 기쁘고 Khi mà đã được cứu sống sinh mạng rồi thì lúc này rất là vui 또 너무 감사하지만 rất là biết ơn 예, 감사의 말을 하지 않은 겁니다. Nhưng lại không có nói lời cảm ơn 예. 사람들은 감사에 인색한 것 같아요. Người ta cảm thấy và người ta keo kiệt với cái sự cảm ơn 예. 아니면 귀찮아서 그런가? Có phải là vì phiền phức quá không ạ? 근데 감사의 말은 참 좋은 거죠. Nhưng mà cái lời cảm ơn là điều tốt 감사하는데 돈이 안 듭니다. Cảm ơn thì không có tốn tiền 그죠? Đúng không ạ? 감사 많이 하면 좋잖아요. Bởi vậy nên nếu như chúng ta thường xuyên nói lời cảm ơn thì là tốt mà. 하나님께도 감사하고 Chúng ta cũng cảm tạ Đức Chúa Trời 또 형제자매님들께도 감사하고 và cảm ơn anh chị em 가족들에게도 감사하고 Cảm ơn gia đình 예. 주변 사람들에게 감사할 때 Và khi mà cảm ơn những người xung quanh 내가 좋은 거죠. thì là tốt cho mình 내가 좋아지는 겁니다. Mình sẽ trở nên tốt 그래서 이 감사하는 게 참 중요해요. Bởi vậy nên sự cảm tạ là điều quan trọng 받은 은혜를 기억하는 것이 너무 Cái 중요합니다. việc mà mình ghi nhớ đến ân điển, công lao mà mình đã nhận được, công ơn mình đã nhận được đó là điều quan trọng 사도행전 Chúng ta cùng mở công vụ các sứ đồ 사도행전 6장입니다. Công vụ các sứ đồ đoạn 6 사도행전 6장 Công vụ các sứ đồ đoạn 6 1절 Câu 1 그때에 제자가 더 많아졌는데 헬라파 유대인들이
자기의 과부들이 그 매일 구제에 빠짐으로 히브리파 사람을 원망한대. Trong lúc đó, số môn đồ gia tăng, những người Do Thái nói tiếng Hy Lạp phàn nàn, trách móc người Do Thái nói tiếng Aram vì những góa phụ của họ đã bị bỏ bê trong việc cấp phát lương thực hàng ngày. 여기 예루살렘 교회도요. Cả hội thánh Jerusalem ở đây à? 이 히브리인들도 있고 헬라인들도 있고 Cũng có những người Hebrew và có những người Hy Lạp à? 예, 여러 사람들이 섞여 있었습니다. Pha lẫn nhiều người ở trong này à? 우리도 비슷하죠. Giống như chúng ta đúng không ạ? 한국인도 있고 베트남인도 있고. Có người Việt, có người Hàn à? 예. 근데 그러다 보니까 Vì vậy nên ạ, 뭔가 좀 비교를 하게 되고 nên khiến cho có cái sự so sánh xảy ra 예. 그러면서 원망이 시작이 됐어요. và rồi trở nên oán trách à? 예. 이 감사를 무너뜨리는 것이 뭐냐면 비교거든요. Cái gì mà nó làm phá vỡ đi sự cảm tạ đó chính là sự so sánh à? 예. 우리가 다른 사람과의 비교를 통해서 Thông qua cái sự so sánh mình với người khác à? 예, 감사를 잃어버릴 수가 있습니다. Sẽ làm cho chúng ta đánh mất đi sự cảm tạ. 우리는요, 이 세상에서 나보다 못한 사람들을 바라봐야 돼요. Ở ngoài thế gian thì chúng ta phải nhìn vào những người kém hơn mình à? 예, 비교를 거꾸로 하면 안 됩니다. Chúng ta không được so sánh ngược lại à? 나보다 못한 사람들을 경제적으로나 어떤 신체적으로나 나보다 못한 사람들을 바라볼 때 Khi mà chúng ta nhìn vào những cái người mà khó khăn hơn chúng ta về mặt kinh tế hay là có những cái vấn đề khó khăn về mặt cơ thể hơn chúng ta 예, 나의 환경이 얼마나 좋은 환경인지를 알 수가 있어요. thì chúng ta có thể biết được rằng mình đang ở trong cái hoàn cảnh tốt như thế nào ạ? 신앙적으로는요. Còn về đức tin thì sao ạ? 신앙적으로는 나보다 신앙이 못한 사람들 바라보는 게 아니에요. Về đức tin thì không phải là chúng ta nhìn vào những người có đức tin kém hơn mình ạ? 예, 나보다 더 나은 사람들을 바라봐야 되겠죠. Trong đức tin mình phải nhìn vào những cái người tốt hơn mình ạ? 그래서 그것을 배우려고 하고 Để dựa vào điều đó mà chúng ta học hỏi ạ? 또 나의 부족함을 깨닫고 인정하고 그런 것들이 Và nhận 필요하겠죠. biết cũng như công nhận cái sự thiếu sót của bản thân mình ạ? 근데 이게 거꾸로 되니까 문제예요. Nhưng vấn đề sẽ là nếu như chúng ta làm ngược lại ạ? 세상에서는 잘 나가는 사람들을 보고 항상 부러워합니다. Ngoài thế gian thì chúng ta cứ nhìn vào những người được hơn mình ạ, thì chúng ta sẽ chỉ có cái sự ganh tị thôi ạ. 야, 저 사람은 돈을 저렇게 많이 벌었네. Ôi dồi, người kia kiếm được nhiều tiền thế kia mà. 나는 왜 그렇지 않지? Sao mình không được như vậy nhỉ? 저 사람은 잘 풀리는구나. Người kia việc gì cũng được hanh thông. 예. 그 잘 된 사람들이랑 나랑 비교하니까 항상 부족하고 Khi mà mình so sánh cái người tốt hơn mình ở ngoài thế gian với mình ạ, thì 불평과 mình sẽ cảm thấy ganh tị à, 원망이 생기는 거예요. bất mãn và oán trách à. 아니 하나님이 나에게 허락하신 것이 그겁니다. Cái mà Đức Chúa Trời ban cho chúng ta nó là vậy ạ. 예? 하나님이 개입하지 않았으면은 Nếu như Đức Chúa Trời không can thiệp vào ạ, 하나님이 다 인도하신 거예요, mọi 우리를. thứ ạ, đều là Đức Chúa Trời dẫn dắt cho chúng ta đấy ạ. 범사의 그를 인정하라고 했잖아요. Như Kinh Thánh đã nói rằng hãy nhận biết Chúa trong mọi hoàn cảnh, đúng không ạ? 그리하면 너를 지도하시리라. Vậy Ngài sẽ chỉ đạo, dẫn dắt anh em. 하나님의 뜻이 다 있습니다. 우리 삶 가운데. Trong đời sống của chúng ta thì đều có ý muốn của Chúa ạ. 운이 없어서 나쁜 일이 생기고 그런 거 아닙니다. Không phải là vì không may nên là vận của mình không may nên là mình gặp phải điều xấu đâu ạ. 다 하나님이 허락하셔서 이 자리에 있는 거예요. Mọi thứ nó đều nằm trong sự cho phép của Đức Chúa Trời nên mới có được cái vị trí ngày hôm nay đấy ạ. 그러니까 감사한 거죠. Bởi vậy nên mới cảm tạ. 또 신앙적으로는 Và về mặt đức tin ạ, 나보다 열정이 많은 사람들, chúng ta phải nhìn vào những người nhiệt huyết hơn chúng ta, 또 나보다 성실한 사람들, nhìn vào những người siêng năng hơn chúng 또 ta 하나님과 가까운 사람들을 바라봐야 됩니다. và nhìn vào những người mà gần gũi với Đức Chúa Trời hơn ạ. 창세기에 보면은 Ở trong sáng thế ký ạ, 하나님은 아브라함에게 말씀하셨어요. Đức Chúa Trời đã phán với Abraham ạ, 그리고 롯은 아브라함과 동행했습니다. và Lót đã đồng hành cùng với Abraham ạ. 예, 누굴 따라가야 됩니까? Vậy thì phải đi theo ai đây ạ? 우리가 말씀을 따라가야 되고 Chúng ta phải đi theo lời của Chúa ạ. 또 말씀과 가까운 사람들을 따라가야 돼요. Và phải đi theo người gần với lời của Chúa ạ. 그게 핵심적인 거예요. Đó chính là cái trọng tâm ạ. 그런데 이 신앙 안에서 반대로 할 수 있거든요. Thế nhưng 반대로. trong đức tin chúng ta cũng có thể làm ngược lại ạ. 나보다 못한 사람들을 바라봐요. Chúng ta nhìn vào cái người mà có đức tin kém hơn mình ạ. 그래도 나는 교제는 나오고 있으니까 Rồi ít nhất thì mình cũng đang đến tông công mà. 잘하고 있다. Đây là mình làm tốt rồi. 그렇게 생각하시면 안 돼요. Mình không được nghĩ như vậy ạ. 이 신앙의 기준은 항상 예수 그리스도입니다. Tiêu chuẩn trong đời sống đức tin luôn là Đấng Christ Giêsu ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 예수님을 닮아가는 게
신앙의 목표예요. Việc trở nên giống với Đức Chúa Giêsu chính là mục tiêu của mình à? 예수님은 우리의 목표입니다. Đức Chúa Giêsu chính là mục tiêu của mình à? 그러니까 항상 부족할 수밖에 없어요. Bởi vậy nên không thể nào mà mình không luôn thiếu sót được ạ. 또 노력할 수밖에 없는 겁니다. Và mình không thể nào mà không nỗ lực được ạ. 또 그 과정 가운데도 하나님은 우리에게 깨달음을 주시죠. Và trong quá trình đó thì Đức Chúa Trời cũng cho chúng ta nhận biết ạ. 비교를 잘해야 되는 거예요. 비교를. Mình cần phải so sánh cho tốt ạ. 예, 그래야 우리가 감사 생활을 할 수가 Phải 있습니다. thế chúng ta mới có một đời sống cảm tạ được ạ. 이 전 세계의 사람들을 생각해 보면은 Nếu như nghĩ đến những người trên toàn thế giới à, 전기 없이 사는 사람이 20억 명이래요. có 2 tỷ người là đang sống mà không có điện ạ. 우리는 전기가 있잖아요. Chúng ta thì đang có điện mà, đúng không ạ? 물을 아무 물이나 먹는 사람들이요. 그러니까 오염된 물이죠. 오염된 물을 먹고 있는 사람들이 10억이랍니다. Số người mà đang phải uống nước ô nhiễm, cái nước bẩn ạ, là 1 tỷ người đấy ạ. 지금 현재 굶고 있는 사람이 8억이에요. Số người mà đang phải chịu đói là 800 triệu người ạ. 하루에 3,000원으로 사는 사람이 30억 명이랍니다. Số người mà đang phải sống một ngày với 60.000 đồng là 3 tỷ người ạ. 하루 1,000원으로 사는 사람이 12억 명이래. Số người mà đang phải sống với 20.000 đồng một ngày, 전쟁- đó là 1,2 tỷ người ạ. 전쟁 중에 있는 사람이 5억이래요. Số người mà đang ở trong chiến tranh là 500 triệu người ạ. 글을 읽을 줄 모르는 사람이 20억 명이랍니다. Số người mà không biết chữ là 2 tỷ ạ. 여기 해당되는 사람 있어요? Ở trong này có ai là bao gồm trong cái danh sách vừa rồi không ạ? 그러니까 이게 어디에 비교하느냐에 따라서 Tùy thuộc vào chúng ta so sánh với ai, với đâu ạ. 내가 가난한 사람 될 수도 있고 부자가 될 수도 있는 Thì 거예요. chúng ta cũng có thể trở thành người giàu có nhưng cũng có thể trở thành người nghèo khó ạ. 비교를 잘해야 됩니다. Chúng ta phải so sánh sao cho tốt ạ. 그래야 거기서 감사를 찾아낼 수가 있습니다. Phải thế thì chúng ta mới tìm được cái cảm tạ. 감사는 찾는 거예요. 찾는 거. Chúng ta tìm ra cái để mình cảm tạ đấy ạ. 이 병원에 입원하면요. Khi mà nhập viện à, 어떤 사람이 산소호흡기를 꼈대요. thấy bảo có người là phải đã sử dụng cái bình oxy à. 예. 근데 하루에 30만 원을 달래. 이게 산소가 비싼가 봐요. Nhưng mà một ngày người ta đòi là 6 triệu ạ. Tại vì hình như là có vẻ như là cái bình oxy này nó mắc à. 그러면서 이제 병원에 나와서 보니까 Và khi mà người này xuất viện à, 아, 내가 하루에 공짜로 30만 원씩 벌고 있는 거구나. người này mới biết được rằng là mỗi ngày mình đang kiếm được 6 triệu miễn phí à. 예, Mỗi ngày ạ. 산소를 그냥 마실 수가 Tại vì 있으니까. oxy là mình được hít thở miễn phí mỗi ngày ạ. 그죠? Đúng không ạ? 하나님 우리에게 주신 것들이 많이 있습니다. Có rất nhiều cái mà Đức Chúa Trời ban cho chúng ta. 우리가요, 일상에 대한 감사를 해야 됩니다. Chúng ta cần phải có cái sự cảm tạ trong thường nhật ạ. 우리 일구역장님은 주로 기도할 때 그런 기도를 자주 하시더라고요. Thấy rằng ạ, trưởng khu vực 1 của chúng ta khi mà cầu nguyện thì hay có lời cầu nguyện như thế này ạ. 이 평안한 주일을 주신 것 감사합니다. Cảm tạ ơn Chúa vì ban cho chúng con một ngày chủ nhật bình an. 그 기도가 맞죠? 맞는 말입니다. Nhưng mà sự cầu nguyện đó là đúng à? 우리는 일상은 그냥 기본적인 거라고 생각을 하는데요. Chúng ta cứ nghĩ ạ, 일상은 우리에게 주어지는 평범한 삶은 아주 당연한 것이다라고 chúng ta cứ 생각을 nghĩ 하죠. rằng là một cái ngày thường nhật được ban cho chúng ta nó là cái gì nó rất là đỗi bình thường ạ. 예, 그런데 그렇지 않잖아요. Nhưng mà không phải như vậy đâu ạ. 가끔가다 Thỉnh thoảng ạ, 우리가 몸이 아플 때면 cơ thể chúng ta đau bệnh ạ. 평범한 그런 시간이 얼마나 귀한 것인지 알게 됩니다. Chúng ta sẽ thấy được rằng là cái thời gian một ngày chủ nhật bình thường ạ, nó là điều cảm tạ biết bao ạ. 우리가 평범하게 잠을 자고 Cái việc chúng ta có thể ngủ một cách bình 또 thường, 평범하게 밥을 먹고 có thể ăn cơm một cách 또 bình thường, 평범하게 일하는 것이 có thể làm việc một cách bình thường ạ. 그게 감사한 Cái 거잖아요. đó là điều cảm tạ. 그래서 일상을 감사하는 것이 필요한 Bởi 거예요. vậy nên chúng ta cần phải cảm tạ về những điều thường nhật ạ. 어떤 사람은요, 우리가 살아있는 자체가 기적이라고 말했습니다. Cũng có người nói rằng chính việc chúng ta đang sống là kỳ tích ạ. 예? 이건 당연한 게 아니고요. Đây không phải là điều đương nhiên đâu ạ. 우리가 이렇게 살아있는 것이 기적인 Cái 거예요. việc mà chúng ta đang sống như thế này là kỳ tích ạ. 생명이 유지되고 있는 것 그 자체가 기적입니다. Chính việc sinh mạng của chúng ta đang được duy trì đó là kỳ tích ạ. 그래서 일상 감사를 해야 돼. 일상 감사. Bởi vậy nên chúng ta cần phải cảm tạ trong thường nhật ạ. 오늘 숨을 쉬는 것 감사하잖아요. Như trong lời bài hát đã nói rằng cảm tạ ơn Cha vì hôm nay cho con sống thêm ạ.
예, 미국에 여러 기독교 재단들이 있는데 Ở bên Mỹ ạ, thì có nhiều những cái giáo phái Cơ đốc giáo ạ. 예, 이 교단에서는 하루에 12번 감사를 한다고 그래요. Thấy bảo rằng ở giáo phái này ạ, thì mỗi ngày người ta đều cảm tạ 12 điều ạ. 예, 아침에 일어나서 새로운 날을 주셔서 감사하다. Khi sáng thức dậy, tạ ơn vì đã ban cho một ngày mới. 아침 식사 시간에 Vào giờ ăn sáng, 음식을 볼 때 nhìn vào bữa ăn 아내의 정성과 수고에 감사하고 và cảm tạ ơn vì sự tận tâm vất vả của người vợ. 일터에 가면서 Trên đường đến nơi làm việc, 일할 수 있는 건강을 주셔서 감사하고 tạ ơn Chúa vì ban cho con sức khỏe để có thể làm việc. 직장에서 Tại nơi làm việc, 일하면서 보람을 느끼니까 또 감사하고 tạ ơn vì khi làm việc cảm thấy ý nghĩa và thấy được niềm vui trong công 예, việc. 때로는 비판과 압력을 받을 때에도 Kể cả đôi khi đang làm việc mà bị phê bình hay áp lực, 예, 하나님이 긴장과 도전을 주셔서 감사하고 nhưng vẫn tạ ơn vì Đức Chúa Trời dành cho mình những thử thách. 예, 칭찬을 받을 때 Khi được khen ngợi, 그 기쁨에 감사하고 tạ ơn vì sự vui vẻ 또 đó. 점심 시간에 Vào giờ ăn trưa, 동료들과 대화할 수 있어서 감사하고 tạ ơn vì có thể có trò chuyện với những đồng nghiệp. 예, 일과가 끝나면 Sau khi kết thúc giờ 하루 làm, 동안 했던 일들을 보면서 아 이런 일이 성취됐구나 감사하고 tạ ơn vì cảm giác thành tựu nhỏ bé. 또 저녁 시간에 Vào giờ ăn tối, 함께 앉아서 식사할 수 있는 가족들을 주셔서 감사하고 tạ ơn vì có gia đình có thể cùng nhau quây quần ăn mâm cơm. 또 신문이나 TV를 볼 때도 Hay khi đọc báo và xem TV, 예, 여가 시간 vào 여유 thời gian 시간을 주셔서 감사하고 cả tạ ơn vì thời gian thư giãn. 예, 잠자리에 들기 전에 Trước khi ngủ, 하루를 평안하게 인도해 주신 하나님께 감사하고 tạ ơn vì ân điển đã dẫn dắt một ngày được bình an. 또 꿈속에서도 Và trong giấc mơ, 생명을 주신 은혜에 감사했다. tạ ơn vì ân điển ban cho sự sống. 그래서 이 기독교회 그리스도 연합교회라는 교단이 있는데 Và giáo phái 미국에? này là Hội Thánh Liên hiệp Christ ạ. 이 형제자매님들이 그렇게 하루 12번을 감사하는 것을 이제 실천했다고 그래요. Và thấy bảo rằng anh chị em trong hội thánh đó liên tục thực tiễn cái sự 12 điều cảm tạ như này ạ. 야, 그러니까 일상생활하는데도 Bởi vậy nên trong đời sống sinh hoạt thường nhật của chúng ta 야, 이렇게 감사할 것들이 많이 있구나. có rất là nhiều cái để chúng ta cảm tạ. 근데 우리가 하루라는 시간을 살면서 Nhưng trong khi chúng ta sống thời gian một ngày ạ, 감사하지 않고 지나가는 하루도 있을 거예요. cũng có những ngày là chúng ta sống mà không cảm tạ điều gì ạ. 예. 그렇게 하면 안 된다는 Nếu 거죠. như vậy thì không được ạ. 그래서 일상 감사를 해야 되는 Bởi 거예요. vậy nên mình cần phải cảm tạ trong đời sống thường nhật ạ. 일상에 대한 감사. Mình cần phải có sự cảm tạ trong thường nhật ạ. 당연한 것은 없습니다. Không có điều gì là đương nhiên ạ. 하나님이 다 주신 겁니다. Tất cả đều là Đức Chúa Trời ban cho ạ. 의도적으로 감사하는 삶을 살아갈 때 Khi mà chúng ta sống một cái đời sống ý thức về cái sự cảm tạ 예, 감사할 것들이 많이 있는 겁니다. thì sẽ có rất nhiều cái để chúng ta cảm tạ. 예. 그리고 제로 감사라는 게 있대요. 제로 감사. Và cũng có cái lời cảm tạ không ạ. 내게 있는 모든 것은 하나님 주신 거니까요. Vì tất cả mọi thứ của mình có đều là do Đức Chúa Trời ban cho ạ. 잃어버려도 Thì cho dù mình có đánh mất đi ạ, điều gì ạ, 사실은 감사한 거예요. thì nó thực tế vẫn là cảm tạ. 욥기에 보면은 Ở trong sách Gióp ạ, 예, 욥이라는 사람이 엄청난 풍파를 겪었잖아요. Gióp đã gặp phải một cái biến cố rất là lớn đúng không ạ? 10명의 자식들이 하루에 죽고 10 người con của Gióp đã cùng chết trong một ngày 또 ạ. 수백 수천 마리의 그 가축들이 죽었습니다. Và hàng trăm nghìn gia súc của ông đã cùng chết ạ. 그런데 욥은 감사했죠. Nhưng mà Gióp vẫn cảm tạ đúng không ạ? 주신 자도 여호와시요 취하신 자도 여호와시오니. Đấng ban cho cũng là Đức Giê-hô-va và đấng cất đi cũng là Đức Giê-hô-va. 예, 그게 제로 감사, 제로 Đó 감사. chính là lời cảm tạ không ạ? 예, 왜냐하면 다 하나님 주신 거니까 내 것이 없어요. Bởi vì tất cả đều là do Đức Chúa Trời ban cho nên không có cái gì nó là của mình ạ. 그러니까 취해 가셔도 Nên là cho dù Ngài có lấy đi ạ, 감사한 거죠. nhưng vẫn cảm tạ. 어떤 아이가요. Có đứa trẻ này ạ, 예, 17살 때 아버지 돌아가셨습니다. cha của đứa trẻ này đã qua đời vào năm 17 tuổi ạ. 근데 그 장례식장에서 Nhưng ở trong đám tang của người cha, 하나님께 이렇게 기도했다는 거예요. đứa trẻ này đã cầu nguyện với Đức Chúa Trời như thế này ạ. 하나님, Đức Chúa Trời ơi, 예, 17년 동안 trong suốt 17 năm qua, 저에게 좋은 아버지를 허락해 주셔서 감사합니다. cảm tạ Chúa vì đã ban cho con một người cha 네. tốt lành trong suốt 17 năm qua. 정말 슬픈 그 상황이지만 장례식장이잖아요. Mặc dù là ở trong cái hoàn cảnh rất đau thương, đó là trong đám tang ạ. 그때도 주님이 주신 것을 감사할 수 있다. Nhưng mà vẫn có thể cảm tạ về những điều Chúa ban cho ạ. 그러니까 당연한 건 없는 거니까요. Bởi vì không có điều gì là đương nhiên ạ. 예, 하나님 다 주신 겁니다. Tất cả đều là Đức Chúa Trời ban cho ạ. 그리고 사도 바울은
가시가 있었음에도 감사했잖아요. Nhưng và cả sứ đồ Phaolô kể cả ông có cái rằm trong người ạ, nhưng vẫn cảm tạ đúng không ạ? 네, 그거는 가시 감사죠. 가시 Cái 감사. đó chính là cả sự cảm tạ rằm đúng không ạ? 자, 우리에게 하나님이 허락하신 가시가 있습니다. Cũng có những cái rằm mà Đức Chúa Trời cho phép đến với chúng ta. 그 사도 바울이 전도에 방해가 되니까 Vì cái rằm này cản trở việc truyền giảng của sứ đồ Phaolô. 그 가시를 없애달라고 3번이나 기도했습니다. Nên là sứ đồ Phaolô đã cầu nguyện 3 lần với Chúa là xin loại bỏ cái rằm này cho mình ạ. 아마 사도 바울이 갖고 있던 그 가시는 Và có lẽ rằng cái rằm mà sứ đồ Phaolô mang theo ạ, 질병이었는데 nó là bệnh ạ. 안질이었을 것이다 Và có người ta 이야기하잖아요. nói rằng có lẽ là nó là bệnh đau mắt à. 하나님은 응답해 주셨죠. Đức Chúa Trời đã ứng đáp lời cầu nguyện đúng không ạ? 내 은혜가 내게 족하도다. Ân điển ta đầy đủ cho con. 그러니까 사도 바울이 감사했어요. Bởi vậy nên sứ đồ Phaolô đã cảm tạ. 그걸 기쁘게 여겼습니다. Ông đã xem điều này là vui mừng à? 가시라는 것을 주신 것도 이유가 있잖아요. Tức là kể cả cái rằm mà Chúa ban cho nó cũng đều có lý do ạ. 사도 바울의 경우에는 어떤 이유가 있습니까? Đối với sứ đồ Phaolô thì nó có lý do là gì đây ạ? 너무 자고하지 않게 하기 위하여, Chào cô. 스스로 높이지 않기 위하여. Đó là để ông không có tự tôn cao mình lên à? 예, 사도 바울 좋은 게 많았잖아요. Sứ 사도 đồ 바울은 Phaolô có rất nhiều điều tốt à? 예, 교만해질 이유가 너무 많았습니다. Ông đã có rất nhiều lý do để có thể trở nên kiêu 사도 ngạo ạ. 바울은 가는 곳마다 교회를 세웠고 Mỗi nơi sứ đồ Phaolô đặt chân đến thì đều có hội thánh được 많은 xây dựng. 많은 사람들이 사도 바울의 말씀을 들었습니다. Có nhiều người đã lắng nghe lời của sứ đồ Phaolô ạ. 예, 셋째 하늘에도 다녀온 사람이요. Sứ đồ Phaolô cũng là người đã đi lên tầng trời thứ 3 và quay trở lại. 많은 것을 알고 Sứ 있었잖아요. đồ Phaolô đã biết nhiều thứ đúng không ạ? 그리스도의 비밀을 알고 있었습니다. Ông là người đã biết bí mật của Đấng Christ à? 그러니까 너무 교만해지기 쉬운데 Bởi vậy nên rất dễ để ông có thể trở nên kiêu ngạo ạ. 하나님이 허락하신 육신의 가시가 Nhưng cái rằm về thể xác của Đức Chúa Trời ban cho Phaolô à? 사도 바울을 겸손하게 했잖아요. Đó là làm cho Phaolô trở nên khiêm tốn ạ. 그리고 사도 바울이 하나님을 의지할 수밖에 없죠. 그런 어려움이 있으니까요. Và vì có khó khăn như vậy nên sứ đồ Phaolô không thể nào mà không dựa dẫm vào Đức Chúa Trời ạ. 또 몸이 아프면요. Và khi mà cơ thể đau ốm à, 이 세상의 소망이 사라집니다. niềm ước vọng trên thế gian này nó sẽ biến mất à. 그러니까 하나님의 영광에 딱 주목하게 만든 거잖아요. Và nó làm cho chúng ta tập trung vào vinh quang của Đức Chúa Trời à. 그게 가시 감사요. Đó chính là sự cảm tạ gai à. 가시 감사. À, đó là sự cảm tạ rằm à. 이 칼빈 있죠. Có một người tên là Calvin ạ. 예. 칼빈이라는 사람도요. Kể cả một người tên là Calvin ạ. 많은 질병을 몸에 갖고 있었답니다. Ở trên cơ thể của ông có nhiều loại bệnh à. 예. 무려 25가지의 질병이 있었다고 그러는데 Tổng cộng lại là ông có 25 loại bệnh trên cơ thể à. 그러니까 몸이 아파가지고 잠을 못 이루는 그런 때가 많았다고 Cũng 그래요. thấy bảo có nhiều lúc là ông không ngủ được vì bệnh à. 우리 교회도 아픈 사람이 많아요. Ở hội thánh của chúng ta cũng có nhiều người đau bệnh à. 근데 칼빈이 그런 얘기를 했대요. Và Calvin thấy bảo đã nói như thế này à. 잠을 못 자니 뭐 합니까? Không ngủ thì làm gì à? 기도밖에 할 게 없대요. Ông bảo là chỉ có cầu nguyện thôi à. 그래서 그는 많은 기도를 할 수 있었답니다. Nên là nhờ đó ông có thể cầu nguyện rất nhiều à. 그러니까 기도하다 보니까 하나님 주신 게 너무 많은 거예요. Và khi mà cầu nguyện thì có nhiều điều Đức Chúa Trời ban cho à. 하나님 깨닫게 해주신 게 많아요. Có nhiều cái Đức Chúa Trời cho nhận biết thấy à. 그래서 많은 기독교 책을 기록할 수 있었다. Bởi vậy nên ông đã có thể ghi chép nhiều cuốn sách của Cơ đốc giáo à. 우리도 어려움들이 많이 있는데요. Chúng ta thì cũng có nhiều khó khăn à. 사실은 그 어려움이 하나님 주신 겁니다. Thực ra những khó khăn đó là Đức Chúa Trời ban cho à. 하나님은 불필요한 것을 주신 적이 없어요. Đức Chúa Trời chưa bao giờ ban cho những điều không cần thiết à. 우리 몸에 과거에는 이제 쓸모없는 기관이 있다. Trên cơ thể của chúng ta, 그렇게 이야기했거든요. ngày xưa người ta đã nói là trong cơ thể này cũng có những bộ phận là không cần thiết à. 진화론자들이 그렇게 이야기한 거죠. Là các nhà theo thuyết tiến hóa đã nói vậy đấy à. 진화가 되다 보니까 bởi vì là 쓸모없는 남아있는 기관이 있다. 그 흔적 기관이라고 하는데 người ta nói rằng là trong lúc chúng ta tiến hóa thì còn lại dư lại những cái cơ quan dư thừa. 맹장 같은 Ví 그런 dụ như 것들. những cái như là ruột thừa. 근데 아니잖아요. Nhưng mà không phải à. 몸에 필요 없는 기관이 하나도 없잖아요. Không có một cái cơ quan nào trong cơ thể nó là không cần thiết à. 그러니까 하나님은요 불필요한 거 주시질 않아요. Đức Chúa Trời là đấng không ban cho những điều không cần thiết à. 성경도 마찬가지입니다. Đối với Kinh Thánh cũng vậy à. 여기에 불필요한 내용이 기록될 수가 없어요. Trong Kinh Thánh không thể nào mà ghi chép những điều không cần thiết được ạ. 다 필요한 거예요. Tất cả đều cần thiết à.
우리 삶 속에 일어나는 모든 일도 Tất cả 마찬가지입니다. mọi điều xảy ra trong đời sống của chúng ta cũng vậy thôi ạ. 하나님의 하시는 일은 완전하기 때문에 Vì việc Đức Chúa Trời làm là hoàn hảo ạ. 하나님의 계획에 벗어나는 일도 없고 Nên không có cái việc gì nó ra khỏi cái tầm kiểm soát cũng như kế hoạch của Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 능력의 통제 범위에 벗어나는 일도 없습니다. Cũng không có cái điều gì là nó vượt ra khỏi cái sự kiểm soát của Đức Chúa Trời ạ. 예, 우리 인생을 완전하게 움직이시는 거예요. Ngài hoàn toàn dịch chuyển đời sống của chúng ta ạ. 자, 호세아를 한번 보실까요? Chúng ta cùng mở sách OC ạ. Cựu ước ạ, trang 1023. Cựu ước trang 1023. 아, 죄송합니다. 전도서를 보시죠. 전도서. Thầy xin lỗi ạ, chúng ta cùng mở truyền đạo ạ. 예, 전도서 11장입니다. Truyền đạo đoạn 11 ạ. 예, 구름에 비가 가득하면 땅에 쏟아지며. 아, 호세아 11장 3절. Đoạn 11 câu 3. Khi mây đầy nước thì mưa tuôn xuống đất. 이 구름이 잔뜩 끼면요. Nếu như mà mây ạ, nó tràn đầy nước rồi ạ, 거기 뭐가 있어요? thì lúc đấy ạ, nó sẽ có cái gì tuôn rơi ạ? 비가 있는 거예요, 비가. Sẽ có mưa tuôn rơi đúng không ạ? 성경에서 비는 은혜를 가리키잖아요. Và mưa ở trong Kinh Thánh thì chỉ về ân điển đúng không ạ? 이 구름은 먹구름이 낀다고 그러죠, 먹구름. Như người ta hay nói là mây đen kéo đến đúng không ạ? 이게 나쁜 일을 말하잖아요. Là nó nói về cái chuyện không hay đúng không ạ? 슬픔과 고난을 의미하잖아요. Là nó chỉ về nỗi buồn và những cái điều không tốt đúng không ạ? 에레미야 애가를 보시면요. Chúng ta cùng mở Cát Thương ạ. 에레미야 애가 Cát Thương ạ. 2장입니다. Đoạn 2 ạ. 에레미야 애가 2장 Cát Thương đoạn 2 ạ. 1절입니다. Đoạn 2 câu 1 ạ. 슬프다. 주께서 어찌 그리 진노하사 처녀 시온을 구름으로 덮으셨는고. Ôi vì sao Chúa nổi giận phủ mây đen trên con gái Sion? 예, 구름이 이제 슬픈 거예요. Mây là nỗi buồn ạ. 우리 삶 가운데도 이 구름이 많이 낍니다. Trong đời sống của chúng ta cũng có nhiều khi mây nó che phủ nhiều ạ. 그런데 구름 안에 뭐가 있어요? Nhưng mà trong đám mây thì có gì ạ? 예, 비가 있습니다. Có mưa ạ. 요셉의 삶 가운데도 구름이 많이 끼었고 Trong đời sống của Joseph cũng có nhiều mây răng ạ. 또 다윗의 삶 가운데도 구름이 많이 끼었습니다. Trong đời sống của David cũng có nhiều mây răng ạ. 그래서 이제 우리가 슬픈 일이 있어요. Chúng ta cũng có những chuyện buồn ạ. 어려운 일도 있고 Cũng có chuyện khó khăn ạ. 고난도 분명히 Cũng 있습니다. có khổ nạn kiểu gì cũng có ạ. 예, 그런데 거기 안에 있는 하나님의 은혜가 반드시 있다는 거예요. Tuy nhiên nhất định là trong đó sẽ có ân điển của Đức Chúa Trời ạ. 우리는 감사하는 자가 돼야 됩니다. Chúng ta phải trở thành người cảm tạ. 예. 비교를 잘해서 Chúng ta phải so sánh thật tốt ạ. 하나님이 우리에게 주신 너무 많은 좋은 것들이 있다는 것을 늘 기억해야 Chúng 돼요. ta phải luôn ghi nhớ rằng có rất nhiều điều tốt đẹp mà Đức Chúa Trời ban cho chúng ta ạ. 우리 일상에 대한 감사를 드려야 됩니다. Chúng ta phải dâng lời cảm tạ ở trong thường nhật ạ. 예. 하나님 우리에게 주신 일상은 기본적인 것이 아니에요. 당연한 게 Và những 아닙니다. cái trong thường nhật Đức Chúa Trời ban cho chúng ta không phải là những điều đương nhiên đâu ạ. 제로 감사. Lời cảm tạ không. 하나님이 가져가시는 것이 있다고 하더라도 Cho dù có cái Đức Chúa Trời đem đi thì chăng nữa,
감사할 수 있습니다. thì mình vẫn có thể cảm tạ. 왜냐하면 원래 우리 것이 아니었기 Bởi vì 때문에. vốn dĩ cái đấy nó không phải của mình à. 또 가시에 대한 감사도 할 수 있습니다. Và chúng ta cũng có thể cảm tạ về cái rằm à. 그것은 나를 위한 것이기 Cái 때문에 đó là vì mình à. 거기에는 하나님의 뜻이 숨겨져 있습니다. Và trong đó nó có cái ý muốn ẩn giấu của Đức Chúa 그리고- Trời dành cho mình à. 나를 위해서 주신 거예요. Và cái đó là dành để cho ban cho mình ạ. 예. 하나님 우리를 정말 사랑하시잖아요. Đức Chúa Trời thì thực sự yêu thương chúng ta đúng không ạ? 우리는 유일무이한 존재예요. 유일한 존재입니다. Chúng ta là một chủ thể duy nhất à? 그러니까 귀한 거예요. Bởi vậy nên rất quý giá. 하나님 보실 때 Trong mắt Đức Chúa Trời nhìn vào chúng ta, 둘도 없습니다. chúng 오직 ta chỉ có 하나입니다. một thôi ạ, chỉ có một chứ không có hai ạ. 그러니까 나라는 사람 자체가 귀한 Bởi 거예요. vậy chính cái bản thân mình là quý giá ạ. 하나님 앞에서 그렇습니다. Trước mặt Đức Chúa Trời là vậy à? 나니까 귀한 거예요. 나니까. Vì là mình nên là quý à? 예. 하나님이 사랑하시는 대상이에요. Mình là đối tượng được Đức Chúa Trời yêu thương ạ. 그러니까 감사하죠. Bởi vậy nên có thể cảm tạ đúng không ạ? 나 같은 사람도 Kể cả một người như mình ạ. 자녀 삼아 주신 것 감사. Cảm tạ Chúa vì đã cho mình là con cái của Ngài. 예, 감사할 거리가 정말 많습니다. Thực sự là có rất nhiều cái để cho chúng ta cảm tạ. 예, 좋은 일도 감사하고 Việc tốt chúng ta cũng cảm tạ. 나쁜 일 가운데서도 Kể cả trong lúc ở 감사할 trong việc xấu 것들이 chúng ta vẫn có cả nhiều cái để cảm tạ. 있습니다. Có à? 찾아야 돼요. Chúng ta phải tìm à? 그래서 우리가 올해 항상 기뻐하라, 쉬지 말고 기도하라, 범사에 감사하라. Bởi vậy nên câu slogan năm nay của chúng ta là hãy vui mừng mãi mãi, cầu nguyện không thôi, hãy cảm tạ Chúa trong mọi hoàn cảnh. 네, 이것을 1년 동안 쭉 묵상하면 좋겠고요. Và mong rằng chúng ta sẽ suy ngẫm cái câu này liên tục trong suốt một năm à. 그리고 우리 1년 동안 이렇게 실천하는 그런 그리스도인이 되면 Và 좋겠습니다. rất mong rằng chúng ta sẽ trở thành những cơ đốc nhân có thể thực tiễn những điều này ạ. 예, 그래서 우리가 말씀을 경험하면 Khi mà chúng 항상 ta trải nghiệm lời của Chúa 할 말이 많죠. thì sẽ có rất nhiều điều để nói đúng không ạ? 말씀을 경험할 때 간증할 내용이 Khi 풍성해지잖아요. chúng ta trải nghiệm lời của Chúa sẽ có nhiều lời để chia sẻ đúng không ạ? 예, 연말에 우리 풍성한 간증을 나누면 Và 좋겠습니다. rất mong rằng trong dịp cuối năm chúng ta sẽ có nhiều lời làm chứng phong phú à. 예, 오늘 체육교재가 있으니까요. Và vì hôm nay chúng ta sẽ có thông công thể thao à. 말씀 조금 일찍 끝내고 Bài giảng hôm nay sẽ được kết thúc sớm hơn một chút à. 구역별로 이렇게 합니다. Là hôm nay chúng ta sẽ chơi theo đội là đội khu vực à. 또 구역별로 하나 되는 귀한 시간이 되면 Và 좋겠습니다. rất mong rằng đây sẽ trở thành cơ hội quý báu cho các khu vực của chúng ta được đoàn kết và liên hiệp với nhau ạ. 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 저희를 구원해 주신 아버지 하나님 너무나 Chúng con 감사드립니다. thực lòng dâng lời cảm tạ ơn Đức Chúa Trời đã cứu vớt chúng con. 저희 삶 가운데 감사할 거리들을 많이 주셔서 Chúng 감사드립니다. con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài ban cho chúng con nhiều điều cảm tạ trong đời sống. 저희가 늘 주님의 은혜를 생각하고 감사하는 삶을 살 수 있도록 Xin 도와주시옵소서. Chúa giúp đỡ để cho chúng con luôn sống đời sống cảm tạ. 예, 모든 것은 하나님의 은혜입니다. Mọi điều là ân điển của Đức Chúa Trời. 감사하는 자가 되라는 하나님의 말씀처럼 Giống như lời của Chúa đã nói, hãy cảm tạ Chúa trong mọi hoàn cảnh. 예, 늘 하루하루 감사하는 삶을 살 수 있도록 Xin Chúa 도와주시옵소서. giúp đỡ để cho chúng con có thể sống mỗi ngày trong sự cảm tạ. 주님 오늘 체육 교재가 있습니다. Chúa ơi, hôm nay chúng con sẽ có thông công thể thao. 또 다치는 사람 없이 안전하게 지켜주시고 Xin Chúa gìn giữ cho chúng con được an toàn và không ai bị thương. 또 함께 운동하며 또 함께 친교의 시간을 잘 가질 수 있도록 Xin Chúa giúp 도와주시옵소서. đỡ để cho chúng con có thể có thời gian cùng thông công và trở nên thân thiết với nhau. 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 Chúa là 기도드렸습니다. đấng yêu thương chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.